Xin chào các bạn, tôi là James Nguyễn. Chúng ta lại gặp nhau ở bài 3 trong chương trình Corel học nhanh ứng dụng thực tế. Ở bài 3 này, chúng ta sẽ học về Ellipse Tool. Ellipse Tool dùng để vẽ các hình bầu dục. Chúng ta có các cách vẽ một hình ellipse như sau. Để vẽ một hình ellipse, chúng ta chọn Ellipse Tool. Phím tắt của nó là F7. Ellipse Tool. Nhấp chuột tại điểm thứ nhất, giữ chuột trái và kéo tới điểm thứ hai, buông nút chuột ra, chúng ta đã có một hình ellipse. Tôi làm lại. Nhấp chuột tại điểm thứ nhất, kéo chuột tới điểm thứ hai, buông nút chuột ra, chúng ta đã có một hình ellipse. Để vẽ một hình ellipse từ tâm, chúng ta sẽ giữ phím Shift, nhấp chuột tại nơi sẽ là tâm của hình ellipse. Kéo chuột trái tới điểm thứ hai, buông nút chuột ra, chúng ta đã có một hình ellipse từ tâm. Chúng ta sẽ vẽ thêm một hình nữa. Nhấp chuột tại điểm thứ nhất, giữ phím Shift nha. Các bạn nhớ giữ phím Shift. Kéo chuột tới điểm thứ hai, chúng ta đã có một hình ellipse từ tâm. Để vẽ một hình tròn, chúng ta sẽ giữ phím Ctrl. Nhấp chuột tại điểm thứ nhất, giữ chuột trái và kéo tới điểm thứ hai, buông nút chuột ra, chúng ta đã có một hình tròn. Giữ Ctrl, nhấp chuột trái tại điểm thứ nhất, kéo chuột trái tới điểm thứ hai và buông nút chuột ra, chúng ta có một hình tròn. Để vẽ một hình tròn từ tâm, chúng ta sẽ giữ phím, giữ Ctrl Shift, nhấp chuột tại nơi sẽ là tâm của hình tròn. Thí dụ đây là tâm của hình tròn. Kéo nút chuột tới điểm thứ hai, buông nút chuột ra, chúng ta đã có một hình tròn từ tâm. Giữ Ctrl Shift, nhấp chuột tại nơi sẽ là tâm của vòng tròn, kéo chuột trái tới điểm thứ hai, buông nút chuột ra, chúng ta có một vòng tròn từ tâm. Được chưa nào? Khi chúng ta chọn một hình ellipse thì nó sẽ có 8 cái nút vuông đen xuất hiện ở xung quanh. Các bạn có thể nắm giữ một cái nút đen và kéo nó về một hướng nào đó để co kéo, tức là thay đổi kích thước cho hình ellipse. Chúng ta có thể thay đổi kích thước nó bằng cách kéo, co và kéo các nút đen này. Nếu muốn co kéo đều về hai bên, chúng ta sẽ giữ phím Shift. Nó sẽ được co kéo đối xứng qua trục. Co kéo đối xứng qua trục. Rồi, được chưa nào? Nếu các bạn muốn co kéo theo tỷ lệ thì các bạn sẽ nắm nút ở bên góc để kéo về một phía. Kéo về một phía. Được chưa nào? Rồi, nếu chúng ta muốn co kéo theo tỷ lệ thì chúng ta sẽ giữ phím Shift, sẽ đối xứng, sẽ co kéo đối xứng. Các bạn nắm được tới đây chưa nào? Rồi, co kéo đối xứng, giữ phím Shift nha, giữ phím Shift chúng ta sẽ co kéo đối xứng được. Rồi, đó là chúng ta thay đổi kích thước về hình ellipse một cách trực quan. Còn bây giờ nếu muốn thay đổi kích thước một cách chính xác thì sao nào? Chúng ta sẽ nhập kích thước chính xác của nó ở trên thanh Property Bar. Thí dụ đây là kích thước của hình ellipse. Bây giờ tôi muốn cho hình ellipse này cái chiều ngang của nó là 100 mm, tôi sẽ nhập thẳng vào đây 100 mm. Bây giờ chiều ngang của nó là 100 mm. Nhưng nếu vừa rồi là tôi cái khóa này, cái log ratio này, khóa tức là log theo tỷ lệ, khóa theo tỷ lệ này được khóa, thì khi các bạn nhập kích thước vào một chiều, chiều kia sẽ tự động theo kích thước tương ứng. Bây giờ nếu chúng ta muốn thay đổi kích thước một chiều thôi thì chúng ta sẽ mở cái khóa này ra và chúng ta nhập kích thước vào cái chiều mà chúng ta muốn thay đổi kích thước. Thí dụ bây giờ tôi muốn thay đổi chiều cao của nó. Bây giờ chiều cao đang là 69, tôi có thể nhập thành 80, thí dụ thôi, 80.
Bây giờ kích thước của hình chữ nhật này là 100mm và 80mm. Được chưa nào? Đó là vừa rồi chúng ta đã thực hiện lệnh scale. Bây giờ nếu nhấp một lần vào hình ellipse này thì nó sẽ hiện ra 8 cái nút vuông đen. Nếu chúng ta nhấp thêm một lần nữa, nó sẽ hiện ra 8 cái mũi tên hai đầu. Với những mũi tên hai đầu ở các cạnh, khi rà vào, các bạn có thể kéo nó và để xô nghiêng cái hình ellipse này về một phía. Các bạn cũng có thể xô nghiêng về hai phía. Xô nghiêng về hai phía. Rồi, được chưa nào? Và các bạn để ý ở 4 góc nó có 4 hình mũi tên hai đầu cong cong. Khi các bạn rà chuột vào, nó sẽ xuất hiện ra cái mũi tên cong. Các bạn nắm nó và các bạn xoay, các bạn có thể xoay được hình ellipse. Mặc định thì cái tâm xoay của hình ellipse nó nằm ngay ở giữa của hình ellipse. Các bạn cũng có thể di chuyển tâm xoay này bằng cách kéo cái tâm xoay này tới vị trí mới. Ví dụ tôi cho nó vào vị trí này. Rồi. Bây giờ tâm xoay, nếu chúng ta xoay, tâm xoay nó được thay đổi. Rồi, các bạn nắm được tới đây chưa nào? Rồi, coi như vừa rồi chúng ta đã biết được về lệnh scale một vật thể, tức là ở đây là đối tượng là một hình ellipse. Rồi, chúng ta cũng biết được lệnh skew và chúng ta cũng đã xoay được cái hình đó. Rồi. Chúng ta xóa hình này đi. Khi hình ellipse được chọn, chúng ta thấy ở trên thanh Property Bar có 3 cái nút đặc biệt. Chúng dùng để chỉnh sửa hình dạng của hình ellipse. Các nút này cũng rất ít khi được sử dụng, nhưng đang nói về Ellipse Tool nên chúng ta sẽ tìm hiểu sơ về chúng luôn. 3 nút đó nằm ở đây. Đây. Đó là 3 nút Ellipse, Pi và Arc. Nút Ellipse luôn được chọn là nút mặc định. Nếu nhấp nút Pi, hình ellipse sẽ trở thành hình bánh. Hình ellipse đã trở thành hình bánh. Nếu nhấp nút Arc, hình ellipse sẽ trở thành hình cung. Hình ellipse bây giờ sẽ trở thành hình cung. Chúng ta cũng có thể dùng Shape Tool để chỉnh sửa hình dạng cho hình ellipse. Ví dụ bây giờ tôi chọn Shape Tool. Shape Tool chúng ta học rồi đúng không ạ? Shape Tool. Nhấp tại điểm đầu của hình ellipse, kéo nó vào phía trong để ellipse trở thành hình bánh. Các bạn kéo. Các bạn lưu ý nha, con chuột, cái trỏ chuột đang ở phía trong thì nó sẽ trở thành hình bánh. Nếu các bạn để con trỏ chuột ở phía ngoài thì nó sẽ trở thành hình cung. Các bạn thấy không? Nó sẽ trở thành hình cung. Nếu trỏ chuột ở phía trong thì nó sẽ trở thành hình bánh. Chúng ta cũng có thể nhập chính xác thông số cho các góc tạo thành hình bánh này ở trong ô thông số của nó ở thanh Property Bar. Đây, ở chỗ này. Nhưng mà trước hết, chúng ta sẽ tìm hiểu sơ về các cách tính góc xoay của Corel. Rồi, với cách tính thông thường thì trong trục tọa độ x, o, y, cách tính thông thường là x, o, y, thì theo trục OX về bên phải sẽ là chỉ số dương, OX về bên trái sẽ là chỉ số âm. Theo trục OY hướng lên trên sẽ là số dương và OY hướng về dưới sẽ là số âm. Thí dụ nếu theo trục OX góc trừ 45 độ thì sẽ ở phía dưới, góc trừ 45 độ nó sẽ nằm ở đây. Đúng không ạ? Góc trừ, đây là góc trừ 45 độ. Nhưng Corel lại có cách tính hơi khác. Góc 0 độ mặc định được nằm ở trên trục OX. Đây, góc 0 độ nằm ở trục X. Và tăng dần theo hướng ngược chiều kim đồng hồ. Tăng dần theo hướng ngược chiều kim đồng hồ. Ngược chiều kim đồng hồ, tăng dần. Nên sẽ không có chỉ số âm. Các bạn nên nhớ nha, sẽ không có chỉ số âm. Như vậy, hướng 12 giờ sẽ là 90 độ. Hướng 9 giờ sẽ là 180 độ. Hướng 6 giờ sẽ là
270 độ và hướng 3 giờ sẽ là 360 độ, tức là trở về 0 độ đó. Cho nên nếu khi các bạn nhập chỉ số trừ 45 ở đây thì nó sẽ trở thành một chỉ số khác. Ta coi nó sẽ trở thành chỉ số nào nha. Rồi, bây giờ các bạn thấy, bây giờ cái góc này đang là góc 43 độ 8.862. Bây giờ tôi nhập thử 0 độ nha. Tôi nhập 0 độ vào đây, 0 độ vào đây. Các bạn thấy nó nằm chiều ngang. Bây giờ tôi thử trừ 45 độ coi nó nằm ở đâu nha. Trừ 45 độ. Rồi, nó nằm ở dưới. Và các bạn để ý một điều, trừ 45 độ đã bị Corel biến đổi thành 315 độ, tức là nó không có chỉ số âm. Nó tính như thế, chỗ này 270 độ cộng với lại 45 độ thì là 315 độ. Các bạn nắm được tới đây chưa nào? Rồi. Coi như chúng ta đã tìm hiểu sơ về ba cái nút này nha. Nhưng mà cái ba cái nút này thì rất ít khi sử dụng lắm. Chúng ta tiện đang học về Ellipse Tool thì chúng ta tìm hiểu sơ về nó luôn thôi nha. Chứ còn nó rất ít khi được sử dụng. Rồi. Có một công cụ nữa trong nhóm của Ellipse Tool, đó là 3-point ellipse. 3-point ellipse. Đây, công cụ này đây. Công cụ này dùng để vẽ các hình ellipse bằng cách nhấp chọn 3 điểm. Công cụ này thì hiếm khi được sử dụng lắm, nhưng chúng ta cũng sẽ tìm hiểu sơ qua nó. Để vẽ bằng công cụ này, chúng ta sẽ chọn lại, nhấp chuột tại điểm thứ nhất, giữ chuột trái và kéo tới điểm thứ hai. Các bạn nhớ nha, giữ chuột trái và kéo tới điểm thứ hai, buông nút chuột ra. Chúng ta sẽ phải rê chuột và click một điểm nữa, tức là 3 điểm đó, tức là điểm thứ ba, một điểm nữa để có một hình ellipse. Tôi làm lại, nhấp chuột vào điểm thứ nhất, kéo chuột tới điểm thứ hai, buông nút chuột ra và click vào một điểm nữa để có một hình ellipse. Điểm đặc biệt của cái công cụ này là nó dễ dàng vẽ được một hình ellipse tiếp xúc với 3 điểm nội tiếp hoặc là 2 điểm nội tiếp và một điểm khác. Điều này rất là hữu ích đối với các bạn nào dùng Corel Draw để vẽ các bản vẽ kỹ thuật đơn giản. Tôi sẽ làm các thí dụ cho các bạn coi nha. Ví dụ bây giờ tôi xóa 2 hình này đi. Ví dụ bây giờ tôi có hai hình chữ nhật. 2 hình chữ nhật. Tôi tưởng tượng đây là 2 hình, các bạn có thể tưởng tượng đây là 2 lô đất cũng được nhé. 2 lô đất. Bây giờ nếu mà bình thường mà các bạn vẽ một hình tròn, ví dụ đây là một cái bồn bông, cái bồn bông ở giữa hai cái đường này, thì các bạn vẽ làm sao mà cho coi như là một hình tròn tiếp xúc với 2 cạnh của cái hai hình chữ nhật này thì rất khó vẽ, đúng không nào? Khó vẽ thôi chứ không phải không vẽ được. Là tại vì các bạn chỉ cần biết cái kích thước từ đây tới đây thôi, kích thước của cái này từ đây đến đây, và các bạn vẽ một vòng tròn rồi các bạn so hàng, giống hàng thì cũng được, nhưng mà nó rất là lâu. Đồng ý không nào? Nhưng mà với công cụ này thì nó lại rất nhanh. Ví dụ tôi chọn công cụ 3-point ellipse tool, tôi chọn nó, tôi nhấp chuột vào điểm thứ nhất, kéo chuột tới điểm thứ hai, được chưa nào? Kéo chuột tới điểm thứ hai, buông nút chuột ra và chúng ta nhấp chuột tại điểm thứ ba. Đây tôi nhấp chuột tại điểm thứ ba, bảo đảm tôi đã có một hình tròn, coi như là nó tiếp xúc với 2 cạnh của 2 hình chữ nhật này, được chưa nào? Vẽ được rất nhanh, chính xác. Và vừa rồi các bạn thấy cũng dễ, đúng không nào? Vẽ mà tiếp xúc với lại 2 cạnh nó thì quá dễ. Nhưng mà đó là đây là một trường hợp mà coi như là hiếm gặp, nhưng không phải là không gặp nếu các bạn dùng Corel để vẽ các bản vẽ kỹ thuật đơn giản. Bây giờ tôi sẽ làm các ví dụ khó hơn. Tôi xóa mấy hình này đi. Tôi sẽ vẽ, ví dụ bây giờ tôi có một hình vuông. Giờ tôi có một hình vuông. Rồi tôi có một hình tam giác. Rồi tôi có một hình ngôi sao. Đây là 3 hình. Bây giờ nếu mà để vẽ một hình tròn mà nội tiếp ở trong cái hình vuông này thì dễ, đúng không nào? Dễ chứ không có khó. Các bạn chỉ cần biết kích thước của cái hình vuông này rồi các bạn vẽ một
hình tròn với đường kính bằng với kích thước này, và các bạn giống hàng cho nó vào tâm là các bạn vẽ được. Đồng ý không? Nhưng bây giờ ví dụ ai đó yêu cầu các bạn vẽ một vòng tròn ngoại tiếp với hình vuông này, các bạn vẽ được không ạ? Chắc chắn là gần như là bất khả thi, đúng không? Nhưng với công cụ này các bạn vẽ rất dễ dàng. Tôi sẽ làm cho các bạn coi nha. Chọn công cụ 3-point ellipse tool. Các bạn nhấp chuột tại điểm thứ nhất, nhấp chuột tại điểm thứ nhất, kéo chuột tới điểm thứ hai, buông nút chuột ra, buông nút chuột ra, chúng ta nhấp tại điểm nữa, chúng ta có một vòng tròn ngoại tiếp. Các bạn nắm được chưa nào? Đó, vẽ một vòng tròn ngoại tiếp với một hình khác rất là dễ. Đó là một trường hợp. Tôi sẽ sang trường hợp khác. Này, thí dụ đây là một hình tam giác. Nếu để vẽ một vòng tròn nội tiếp ở trong hình tam giác này gần như bất khả thi. Các bạn đâu có biết được kích thước của nó đâu để mà vẽ. Không có thể nào đo được kích thước để mà vẽ được hình tròn nội tiếp ở trong hình tam giác này. Nhưng với công cụ này chúng ta vẽ rất dễ. Đây, tôi sẽ vẽ. Buông nút chuột ra, nhấp tại điểm thứ ba. Chúng ta có một vòng tròn nội tiếp trong một hình tam giác. Được chưa nào? Dễ không? Rồi, bây giờ đó là nội tiếp, dễ đúng không? Ngoại tiếp khó hơn nhưng cũng vẽ được. Rồi bây giờ tôi sẽ vẽ một vòng tròn ngoại tiếp với lại hình tam giác này. Rồi, được chưa nào? Đây, bây giờ tôi sẽ vẽ vòng tròn ngoại tiếp nha. Nhấp chuột tại điểm thứ nhất, tới điểm thứ hai, buông nút chuột ra, nhấp chuột tại điểm thứ ba. Tôi đã có một vòng tròn ngoại tiếp với lại hình tam giác. Đó, các bạn thấy nó gần giống như các bạn dùng các cái công cụ để vẽ cho các bản vẽ kỹ thuật của AutoCAD không ạ? Cái này nó chỉ vẽ đơn giản thôi nha, chứ không có được như AutoCAD đâu. Bởi vì Corel đâu có phải là thế mạnh của nó là về vẽ kỹ thuật. Đồng ý không nào? Nhưng mà nó nếu ứng dụng với nhiều cái lệnh về sau này các bạn sẽ học thì các bạn gần như các bạn có thể vẽ được các hệ bản vẽ mà kỹ thuật đơn giản thôi nha. Phức tạp quá là chào thua nha. Rồi, đó là một trường hợp. Bây giờ tôi sẽ sang trường hợp khác khó hơn nữa. Trường hợp này thì gần như là khó cực kỳ, đúng không ạ? Vẽ được một vòng tròn nội tiếp trong một hình ngôi sao. Rồi, vẽ được không ạ? Vẽ được. Chúng ta sẽ nhấp chuột tại điểm thứ nhất, click chuột vào điểm thứ hai, nhấp vào điểm thứ ba. Chúng ta có một vòng tròn nội tiếp ở trong một hình ngôi sao, tức là một hình đa giác. Chúng ta gọi nó là một hình đa giác đi. Tôi vẽ cái ngôi sao là để cho mình thí dụ thôi. Đây là một hình đa giác. Rồi, tôi sẽ khác. Bây giờ là ngoại tiếp thì sao? Ngoại tiếp các bạn không thể nào đo được mấy cái này để mà các bạn vẽ nha. Đó, đây các bạn, ngoại tiếp. Đây là vòng tròn ngoại tiếp với hình ngôi sao. Nhấp chuột tại điểm thứ nhất, click vào điểm thứ hai, buông nút chuột ra và click vào điểm thứ ba. Tôi có một vòng tròn ngoại tiếp với một ngôi sao. Được chưa nào? Rồi, đó là một trong số cái hôm nay bài học của chúng ta về ellipse tool. Tạm thời chỉ có vậy thôi nha. Về ellipse tool thì tại vì chúng ta đã biết sơ qua về các cái hình khác rồi, cho nên là hình ellipse tool nó cũng gần giống như hình chữ nhật vậy đó. Mình thử ra bây giờ các bạn vẽ và thay đổi hay cái gì đó co kéo này kia nó cũng gần giống như hình chữ nhật mà các bạn đã được học rồi. Ở phần căn bản thì các bạn chỉ cần biết sơ về các cách vẽ của một hình ellipse vậy thôi nha. Ở trong bài trước, các bài trước tôi đã nói với các bạn là nếu các bạn học với tôi, sau này các bạn có thể dùng Corel Draw vẽ được các bản vẽ kỹ thuật đơn giản. Tôi không có nổ đâu nha. Vẽ gì chứ vẽ mặt bằng của một căn nhà thì cũng chưa cần dùng tới AutoCAD đâu. Vừa rồi mới chỉ là một trong các cách áp dụng ellipse tool để vẽ các hình khó mà thôi. Các bạn nhớ đăng ký
để có thể có được các bài học này ở phần nâng cao nha. Tôi sẽ hướng dẫn các bạn kỹ hơn ở cái phần nâng cao về cái phần mà vẽ các bản vẽ kỹ thuật. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn ở bài sau. Bye bye.